Hello, xin chào cả nhà. Hôm nay thì chúng ta sẽ đi vào một cái chủ đề rất là hay trong cái vấn đề về làm những cái clip dành cho việc truyền thông và quảng cáo trong những cái nền tảng như là TikTok hoặc là YouTube hoặc là Facebook. Ok, hôm nay chúng ta làm về chủ đề đồ ăn. Các bạn nhớ nhé. Và cái công việc đầu tiên cũng giống như tất cả những cái công việc của các lĩnh vực khác thì các bạn ấn vào phần Create Project cho mình. Sau khi ấn vào Create Project thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là việc đầu tiên là các bạn sẽ phải chuẩn bị những cái tư liệu như sau. Và đây là những cái chuẩn bị tư liệu này. Các bạn sẽ ấn vào. Và lúc này thì chúng ta sẽ có những cái nền tảng như là chúng ta sẽ chọn vào bánh mì hay là cái gì đó tùy. Đây ạ. Ok, chúng ta sẽ chọn một cái tôi sẽ chọn một cái biểu tượng bánh mì nhá. Rồi. Sau khi đã chọn xong thì bây giờ chúng ta sẽ import tiếp theo là những cái tư liệu khác, ví dụ logo của thương hiệu. Tiếp theo các bạn sẽ import tiếp theo một lần nữa thì các bạn sẽ chọn đến những cái tư liệu nó liên quan đến có thể là background. Chúng ta chọn vào phím G và chúng ta chọn vào đây. Đây là những cái tư liệu mà tôi dựng thiết kế từ phiên bản 2D sang. Ok, các bạn sẽ chọn vào đây và lúc này thì chúng ta đã có một cái tiếp theo một cái background. Và tiếp theo thì chúng ta sẽ chuẩn bị cho tôi một cái giá trị đó là phần download. Trong phần này thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là một cái biểu tượng của một cái phần hình để cho các bạn nhìn vào cái phần hình nó như thế nào. Thì đây tôi sẽ cho các bạn xem về cái di qua đây ở đó, nó chính là cái này. Thực ra là xóa cái biểu tượng stroke thì cũng dễ thôi nhá, các bạn nhớ nhá. Tôi có thể xóa được cái điều đó và làm cho nó trở thành màu đen được, nhưng mà tạm thời chúng ta sẽ làm như này. Các bạn có thể download cái này ở trên mạng đó, và trên YouTube cũng có nhá. Rồi, bây giờ để muốn làm được một cái clip liên quan đến truyền thông quảng cáo để dành cho cái bộ phận marketing và mặt hình ảnh của thương hiệu thì các bạn nhớ cho tôi là hãy chọn cho tôi một cái background đầu tiên. Các bạn sẽ tích vào biểu tượng cho tôi. Ok, và sau khi đã có background xong thì các bạn lưu ý cho tôi là chúng ta hãy chọn một cái khổ giấy nó phù hợp. Tôi sẽ chọn là 16:9 và ngay lập tức là cái biểu tượng 16:9 của chúng ta nó sẽ bị làm sao hả? Nó sẽ bị nhỏ hoặc to. Các bạn dùng Alt Shift trừ. Rồi, lúc này thì các bạn sẽ cầm điểm này và bạn sẽ phóng to cho tôi một cái thì tự khắc nó sẽ ra được cái điểm này. Đó, thế là chúng ta đã có được cái background đầu tiên của thiết kế của chúng ta. Và trong cái phần background này thì tôi quy định là từ giá trị là logo của tôi sẽ xuất hiện đầu tiên cùng với nó thì tôi sẽ đưa nó vào. Nhớ là khi đưa thì chúng ta sẽ phải bỏ thuộc tính là nó bắt vào điểm đầu. Ok, và lúc này thì các bạn sẽ tích vào đây cho tôi và tôi tích vào cái vào đây thì tự khắc nó sẽ có cái thuộc tính cho các bạn đó là logo. Và chúng ta ấn vào scale để cho nó nhỏ lại nha, các bạn nhớ nha. Đó, các bạn có thể chọn logo xuất hiện ở giữa, các bạn có thể chọn là logo xuất hiện ở đâu đó tùy bên trái bên phải theo cái ý đồ của các bạn, nhưng bình thường thì mình hay chọn logo từ phía giữa. Và lúc này thì dành cho nó một cái hiệu ứng thì trước khi dùng cho nó hiệu ứng thì các bạn nhớ cho tôi là chúng ta nên chuột phải chọn và cho nó mà trở thành một cái gọi là angle. Có nghĩa là biến nó trở thành một cái clip tổng quan bằng khổ giấy thì như vậy thì nó sẽ đẹp hơn. Và tôi ấn vào đây thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là cái logo của chúng ta. Tạm thời đây là cái giá trị đầu tiên của chúng ta là logo của chúng ta chưa có hiệu ứng gì nhiều, chúng ta sẽ tạo mình chạy như này. Và cái giá trị đầu tiên khi mà các bạn làm quảng cáo thì thường thường là logo sẽ xuất hiện đầu tiên để xuất hiện cái thương hiệu tôi là ai. Tôi xin giới thiệu và đây là những cái giây đầu tiên để hút mắt người dùng và giữ được chân người dùng. Bước 2 là bạn muốn tạo ra chuyển động cho đối tượng thì chúng ta sẽ chọn một cái phần animation. Và cái đây là cái chuyển động có sẵn trong phần CapCut thì các bạn có thể chọn cho tôi một cái Pro. Đây ạ, đây là cái hình này. Các bạn chỉ cần tích vào đây một cái thì ngay tức nó sẽ có một cái đoạn ngắn này. Như các bạn nhìn chưa, và nó tương ứng với 1,3 giây. Để cho các bạn xem cái chuyển động của nó thì chúng ta có thể quay trở lại chuyển động bằng cách ấn vào dấu cách nhé. Các bạn ấn vào dấu cách này thì tự khắc nó sẽ làm sao? Đó. Các bạn nhìn chưa? Logo chúng ta xuất hiện lên và chúng ta sẽ được tích một cái là như này. Nhìn chưa? Đó, logo chúng ta xuất hiện rồi. Và trong quá trình khi mà cái logo xuất hiện này thì các bạn có thể sử dụng cho tôi một cái giá trị từ vị trí như thế nào. Thì ở đây nó có một cái hiệu ứng nữa là để làm cho logo nó có thể bay và nó cảm giác nó bay trong cái không gian đó thì các bạn có thể chọn vào Airface giúp tôi. Ở trong cái phần này thì các bạn nhớ cho tôi là ở đây nó có một cái hiệu ứng rất hay, đó là hiệu ứng giống như là bay lơ lửng trong không trung đấy, thì các bạn có thể chọn vào đây và bạn kéo thẳng trực tiếp xuống đây, cũng nghĩa là logo sau xuất hiện thì bạn có thể đặt như này. Đó, và sau khi xuất hiện nha thì các bạn sẽ nhìn thấy đó thì nó sẽ xoay cho các bạn như này. Đó, cảm giác là nó sẽ
đung đưa, và cái việc đung đưa đấy thì đầu tiên là cái switch này chính là độ xoắn, và tôi sẽ để về trạng thái ban đầu để giống như logo đầu tiên của các bạn. Phần thứ hai là phần này độ nghiêng của chúng ta thì tôi sẽ để nó vừa thôi, đấy, tôi sẽ để như này thì các bạn sẽ nhìn này, ở đây thì lúc này thì chúng ta sẽ nhìn thấy cái biểu tượng của chúng ta nó sẽ đi từ trái qua phải, và nó chỉ hơi nghiêng một tí và hơi bay một tí như này là được rồi. Ok. Và lúc này sau khi đã lựa chọn xong thì tôi sẽ thấy rằng là cái giá trị 3 giây là cái giá trị mà để ổn định cho một cái logo của chúng ta. Và lúc này thì tôi sẽ cầm đối tượng này và tôi kéo từ vị trí này xuống ở vị trí số 1. Cái này vị trí tôi sẽ kéo xuống logo ở vị trí số 2. Thì đây là logo của tôi ạ. Ok. Các bạn nhìn chưa? Rồi, chúng ta có thể kiểm tra lại bằng cách ấn dấu cách còn bàn phím để các bạn sẽ nhìn thấy là logo của chúng ta nó sẽ chuyển động như này. Còn nếu mà trong trường hợp đầu tiên mà bạn muốn làm cho nó không bị giật thì người ta cũng có rất nhiều cách cho các bạn lựa chọn. Ví dụ trong trường hợp này thì tôi sẽ đưa vào trạng thái đầu tiên, chạy từ đầu tiên luôn nhé. Các bạn sẽ nhìn vào đây và chúng ta ấn vào dấu cách trên bàn phím thì tự khắc nó sẽ được như này. Đó. Thế là logo chúng ta đã làm xong và bây giờ đến bước số 2. Bước số 2 khá là phức tạp bởi vì lúc này thì chúng ta sẽ làm một cái mặt nạ theo dạng là phải hiểu được hiệu ứng trên Photoshop là gì để chúng ta có thể lọc được một cái video của chúng ta. Và lúc này thì tôi sẽ đưa cho các bạn lên một cái trạng thái tiếp theo, đó là về biểu tượng xuất hiện của cái việc là sau khi logo xuất hiện xong thì bắt đầu tôi sẽ cho nó xuất hiện tiếp theo. Xuất hiện tiếp theo ở đâu? Các bạn có thể kéo vào đây cho tôi. Chúng ta chọn vào phần media và chúng ta sẽ đưa vào cái biểu tượng thứ hai của chúng ta, đó là gì ấy? Đó là một biểu tượng về một cái file media có sẵn, và lúc này thì chúng ta sẽ kéo xem này. Đó, và chúng ta có thể cho nối tiếp từ vị trí là của chúng ta là ra từ đây, kéo đến đây. Ok, và chúng ta sẽ đi chuyển động lại xem. Đến đây thì bắt đầu là cái hình của chúng ta hết. Nó xuất hiện đầy đủ tính chất của các bạn rồi thì các bạn sẽ bắt đầu chọn vào đây cho tôi, và lúc này chúng ta thực hiện một thao tác. Có thể là các bạn có thể kéo ngắn lại. Kéo ngắn lại thì rất là đơn giản, thì chỉ cần cầm hay kéo lại thôi. Tôi quy định đây là sự sắp xếp, và sắp xếp như này thì tôi sẽ có được một cái miếng màu, một cái nền màu đen chuyển động và một cái background màu trắng. Nếu mà trong cái này thì các bạn có rất nhiều cách. Cách thứ nhất là bạn có thể chọn vào cái key cũng được. Các bạn có thể chọn vào cái biểu tượng là tách background cũng được nhé. Các bạn nhìn là auto key như này này. Đó, thì khi mà auto key như này thì nó sẽ là sao? Nó chạy xong thì nó sẽ chạy nền đen nha. Thấy chưa? Ok, Ctrl Z lại. Nhưng trong trường hợp này nếu mà bạn chọn vào key theo kiểu tay thì bạn sẽ chọn vào đây và chỉ vào nền cho tôi. Ví dụ bạn chọn vào cái màu trắng và chỉ vào đây thì tự khắc nó sẽ mất nền cho các bạn. Đây là cách này. Đó, thấy chưa? Đó. Nhưng mà hôm nay tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn một trong những cái yếu tố rất hay, đó là gì? Tôi sẽ để nguyên cho nó, và lúc này tôi sẽ dùng các chế độ hòa trộn để làm ra cái hiệu ứng cho chính cái tấm ảnh của các bạn. Ok, bài này là bài khá phức tạp nên là các bạn cố gắng để ý theo dõi để chúng ta không bỏ lỡ những cái phần mà từng bước một. Ok. Tiếp theo nha, sau khi sắp xếp lên đây là logo đã xuất hiện rồi thì chúng ta sẽ có một cái biểu tượng nữa, đó là cái ảnh của chúng ta, thì tôi sẽ chọn vào đây. Và tôi sẽ tích vào biểu tượng dấu cộng thì tự khắc nó sẽ nằm ở giá trị. Tôi sẽ đưa nó cái ảnh lên phía trên. Nó có một layer phía trên. Và lúc này thì chúng ta sẽ kéo rộng cái này ra. Ở trong phần này thì tôi sẽ phóng to cái này lên và tôi sẽ kéo dài nó để nó bằng. Và tôi sẽ phóng to bằng cách tôi dùng cái này tôi kéo đây. Đây là cái hiệu ứng mà của chúng ta, và chúng ta sẽ kiểm tra lại là ok, chúng ta kiểm tra lại xem có chính xác không. Thì lúc này đối với một cái ảnh như này thì để muốn dùng được cái hiệu ứng mà tốt nhất thì các bạn nhớ cho tôi ít nhất nó phải bằng chiều cao của đối tượng dưới, chiều rộng của cái chính cái lan tỏa cái màu đen ở phía dưới này, đây ở dưới này. Thì các bạn nhớ cho tôi là trong phần này thì tôi sẽ chọn ở phần Basic, và nó có một cái hiệu ứng rất là quan trọng cho các bạn, đó là phần Blend. Thì trong cái phần này thì các bạn hãy chọn cho tôi cái hiệu ứng đó là Screen. Thì các bạn sẽ nhìn thấy là ở đây thì chúng ta sẽ trắng toát, nhưng mà ở đây thì chúng ta sẽ nó nở ra như này. Thì chúng ta sẽ nhìn thấy một cái bánh mì trông rất là hấp dẫn. Đó. Và bạn thấy rằng là ở đây là một trong những cái yếu tố được rồi, thì bạn sẽ làm cho tôi một cái thao tác tiếp theo. Nào, các bạn sẽ để ý cho tôi, và lúc này cái background hãy cố gắng làm sao kéo dài nó ra để nó có được cái nền của chúng ta. Chúng ta kiểm tra lại. Đó, các bạn sẽ nhìn thấy là cái hình của chúng ta sẽ rất hợp lý. Nhìn thấy chưa?
Ok, chúng ta sẽ kéo ở đây, chúng ta kéo ở đây, có nghĩa là đi đến đây logo xong xuất hiện cái hình biểu tượng của chúng ta. Rồi, sau khi làm xong thì bây giờ chúng ta sẽ có được đối tượng dưới, chính là một cái phần video của chúng ta. Nhớ là video này phải là đen trắng, các bạn ấn một Ctrl C cho tôi. Và sau đó thì bạn sẽ Ctrl V cho tôi. Thì lúc này tôi có hai đối tượng, thì hai đối tượng phía trên này hai cái này nó giống nhau, nên tôi sẽ gộp hai cái này thành một cái clip. Nhớ nhé, tôi sẽ gộp hai cái này thành một clip để sau này tôi quản lý cho dễ. Thì tôi sẽ làm cái thao tác như sau là tôi chuột phải, tôi chọn vào hiệu ứng. Thì các bạn nhớ rằng là cho tôi hiệu ứng đó là Ang thì tự khắc nó sẽ trở thành một clip cho các bạn. Thì lúc này chúng ta sẽ có cái thuộc tính này. Và thuộc tính này làm thế nào để có được cái tiêu chí là cái nền dưới của chúng ta nó sẽ phải thay đổi. Thì lúc này tôi sẽ cho các bạn xem là đây, nó phải rỗng được cái nền này. Vậy thì cái nền này của chúng ta nó sẽ có hiệu ứng như sau. Nào các bạn nhìn này. Trong cái clip của chúng ta nó có hiệu ứng là blend và chúng ta sẽ có một hiệu ứng đó là cái gì? Ok, chúng ta sổ xuống và chúng ta chọn vào biểu tượng darken như này thì các bạn sẽ nhìn thấy nó bị đen. Các bạn nhìn thấy nó bị đen không? Cái darken là nọc 100% là màu trắng nha. Nọc 100% là màu trắng của chúng ta. Làm sáng ảnh thì nọc 100% tối thì tự khắc là chúng ta sẽ xóa toàn bộ và để lại cái background toàn bộ màu trắng bên ngoài. Và lúc này thì nó sẽ nộ ra một cái tiêu chí rất là quan trọng cho các bạn, đó là gì? Nó nộ dưới của thằng dưới này. Và cái thằng dưới này làm bằng cách nào thì các bạn hãy chọn cho tôi thằng dưới. Và cái này thì các bạn hãy chọn cho tôi nền hòa trộn như sau, đó là hòa trộn với scene green. Thì các bạn sẽ nhìn thấy nó vẫn bản chất này, nó vẫn là cái hiệu ứng như thế thôi, nó cũng không có gì cả. Đấy, nó vẫn là như này. Nhưng lúc này cái phần phía dưới này của các bạn thì bạn dùng cho tôi một cái phần rất là hay, đó là phần adjustment. Adjustment để chỉnh màu ngược lại đối với cái màu đen màu trắng này nhá. Cái miếng màu đen màu trắng này các bạn sẽ kéo xuống và tôi chọn vào Curve. Ok, và chúng ta sẽ kéo xuống một chút xíu, và cái này thì các bạn sẽ kéo xuống đây là màu đậm và chúng ta sẽ kéo cái này lên màu sáng. Thì các bạn sẽ thấy một cái hiệu ứng rất là hay, đó là gì? Tôi đã làm trên một cái nền tảng mặt nạ, là trên một cái nền bình thường được như này đó. Các bạn nhìn chưa? Rồi, ok, và sau khi đã làm xong đây này, các bạn nhìn chưa? Chúng ta có thể chỉnh dài hơn, bằng cách là chúng ta kéo đối tượng này nó ra được không? Đây ạ. Ok, các bạn nhìn chưa? Đây là cái hiệu ứng của chúng ta làm đây. Rồi, và trong cái phần này khi đến đây xong thì các bạn nhớ cho tôi là cái hiệu ứng này của chúng ta có thể dịch chuyển qua phải qua trái. Nhưng trước khi dịch chuyển qua phải qua trái thì bạn có thể tích đúc vào bên trong. Đây nhá, các bạn nhìn này, đây này. Ok, và sau khi đã chỉnh xong được như thế này thì các bạn sẽ nhìn thấy cái hiệu ứng của chúng ta đã tốt rồi. Thì chúng ta sẽ kéo xuống đây một chút xíu này. Và chúng ta dịch chuyển đối tượng qua phải qua trái thì các bạn có thể chọn đối tượng 1, chọn đối tượng 2. Nhưng trước khi đối tượng 1, đối tượng 2 thì chúng ta sẽ sử dụng một cái lệnh hiệu ứng là chúng ta sẽ đánh một cái text. Trong cái phần này thì khi mà các bạn chọn vào text thì nó sẽ xuất hiện ra sao? Thì ví dụ như trong phần này thì các bạn nhìn này, tôi sẽ xuất hiện như này. Và trong quá trình khi xuất hiện như này thì tôi sẽ cho nó chạy từ trái qua phải này, như này các bạn nhìn nhé, chạy từ đây đến đây. Ok, và lúc này sau khi đã làm xong thì các bạn hãy chọn cho nó một cái giá trị. Rồi tiếp theo, trong phần này thì các bạn sẽ quay trở lại thuộc tính ban đầu thôi, video, và chúng ta sẽ key cho nó một cái frame. Keyframe là giá trị là tích cái dấu thời gian để chúng ta tạo ra các chuyển động. Và để muốn làm được điều này thì rất là đơn giản thôi, các bạn sẽ chọn vào biểu tượng là position cho tôi, chính là phần keyframe của giá trị. Và trong cái phần position này thì các bạn sẽ kéo sang bên vị trí, sang bên tay phải cho tôi, thì tôi giữ shift này, cho em 1, 2 và 3. Tôi chọn vào keyframe lần thứ 2. Và trong cái vấn đề về keyframe sang phải sang trái thì tôi sẽ để cái đối tượng này dịch chuyển sang phải nhé. Các bạn nhìn này, tôi sẽ dịch chuyển qua phải luôn. Được không ạ? Thì cũng tương tự như vậy thì với cái biểu tượng này tôi sẽ dịch chuyển qua phải này, giữ gì? Tôi sẽ kéo sang bên tay phải này cho các bạn. Đó. Thì các bạn sẽ nhìn thấy là ngay lập tức nó sẽ bị nổ đằng dưới lên. Thì chúng ta sẽ chơi một cái trò như sau. Tôi sẽ chỉnh toàn bộ cái phần hiệu ứng phía trên bằng cách như sau là tôi sẽ chuột phải chọn vào Anka. Và trong cái phần Anka như này thì tôi sẽ đẩy hoàn toàn lên như này và tôi sẽ lăn chuột xuống để làm sao tôi điều chỉnh cho nó bằng cách tôi sẽ tích vào đây, và ở đây nó có biểu tượng là cánh tay đòn. Các bạn sẽ chọn vào đây. Tôi tích vào đây, tôi tạo ra cánh tay đòn. Và lúc này tôi muốn chuyển động từ nhanh đến chậm dần thì các bạn sẽ giữ phím shift cho tôi và kéo cái này ra để nó thẳng tưng nha. Đó, thì các bạn sẽ nhìn thấy ra từ đây này, các bạn nhìn này.
Đó. Được chưa? Đấy, các bạn nhìn chưa? Rất là chuyên nghiệp luôn. Rồi, sau khi đã làm xong được cái biểu tượng này xong thì các bạn chuột phải và chúng ta chọn vào Anchor để nó tắt bỏ đi, thì lúc này tôi sẽ chọn vào vị trí 1, vị trí 2. Chúng ta chọn vào Ctrl C cái keyframe của thằng phía trên và tôi sẽ paste xuống thằng phía dưới. Là chính thằng đen này thì ngay lập tức nó sẽ không bị nổ này, nhìn này, nó bị nổ này. Thì các bạn sẽ tích vào đây cho tôi thì không bị nổ nhá. Đây là một trong những cái yếu tố liên quan đến tận dụng những cái keyframe chúng ta đã làm sẵn và áp dụng cho nó trên những đối tượng mà có chuyển động giống nhau. Ctrl V. Và lúc này các bạn yên tâm một điều rằng nó đều dịch chuyển sang phải sang trái rất là dễ dàng. Được chưa? Ok, và trong cái phần keyframe này thì các bạn cũng có thể là sử dụng cái biểu tượng của chúng ta là gì? Khi đến đây chúng ta cũng có thể có một cái keyframe theo cái scale của chúng ta là có thể tích vào đây một cái. Rồi chúng ta sẽ tích vào đây, quay ngược lại chúng ta sẽ có một cái keyframe nữa là chúng ta sẽ từ đây. Cũng là tương tự như vậy. Vậy thì trong cái phần này của chúng ta thì tích vào đây một cái thì tôi sẽ cho scale nó sẽ thu nhỏ lại. Đó, và dịch quyền qua phải. Thì lúc này sau khi làm xong thì tôi sẽ chọn vào lại vị trí 1, tôi lại chọn vào vị trí 2, tôi lại ấn vào Ctrl C. Sang bên cái này thì tôi ấn vào, tôi xóa cái này đi. Tôi xóa bằng Delete này. Tôi xóa này Delete này và tôi sẽ tích lại cái này. Đấy, để nó trùng khít vào cái vị trí và chúng ta chọn vào Ctrl V thì paste lại. Thì lúc này các bạn yên tâm một điều rằng là lúc này sẽ thu nhỏ này. Đó, thấy chưa? Sẽ thu nhỏ lại. Đó, các bạn nhìn chưa? Và trong quá trình khi mà làm chuyển độ như thế này thì các bạn nhớ cho tôi là những cái clip này của các bạn nhé. Nó đều có một cái hiệu ứng rất hay, đó là motion blur, là chuyển động nó tạo độ nhòe nên cảm giác nó chuyên nghiệp hơn, thì các bạn có thể chọn tích vào motion blur giúp tôi. Trong phần này thì các bạn sẽ kéo xuống phần motion blur cho tôi như thế này. Tôi sẽ chọn vào 99. Ok, tôi sẽ cho nó độ nhòe nó lớn lên một tí là 92 và sau đó thì tôi sẽ chọn cho nó cả hai đầu và tôi sẽ tăng giá trị là 4. Tốc độ là 4. Thì các bạn sẽ nhìn thấy khi mà chuyển động này. Chúng ta sẽ chuyển động nhé. Đó, rồi. Đấy, cho nó chạy hết đi. Ok, 57, 60, 60%. Và 84 đến chúng ta 100% thì chúng ta sẽ xem về chuyển động của chúng ta đây. Đó, và tất nhiên là trong trường hợp này thì tôi đã có được cái hiệu ứng của đối tượng rồi, thì thằng phía dưới tôi cũng chọn vào motion blur. Tôi cũng chọn một cái tiêu chí là 99. Ok, chúng ta sẽ chọn vào 92. Ok, tôi sẽ chọn vào gấp 4 lần. Thì thằng vào trên và thằng phía dưới là 91. Ok, thằng phía dưới thì tôi cũng chọn 91 luôn. Và tất nhiên là trong quá trình khi làm thì các bạn phải chờ nó chạy rồi. Và sau khi chạy xong thì các bạn sẽ nhìn thấy tất cả những cái biểu tượng giữa mô cái video 1 và mô video 2 thì nó sẽ trùng khớp với nhau. Để thứ nhất chúng ta tạo ra ấn tượng thôi. Được chưa? Rồi, sau khi mà đã làm xong được cái biểu tượng này thì các bạn nhớ cho tôi đây là cái giá trị để chúng ta có thể thu nhỏ phóng to này. Đó, các bạn nhìn chưa? Ok, và sau khi thu nhỏ phóng to này thì từ vị trí này thì tôi sẽ bắt buộc tôi sẽ có một cái nền tảng cho các bạn, đó là logo. Và bắt buộc logo nằm ở đây thì các bạn sẽ chọn cho tôi biểu tượng là tôi sẽ tích vào đây một cái thì logo tôi sẽ đặt lên trên đây. Logo tôi đặt đây. Bắt đầu từ cái này chuyển động vào thì nó sẽ có logo chạy từ trên xuống dưới hoặc là từ to vào bé, các bạn có thể chọn scale. Và khi mà chạy sang cái biểu tượng như thế này này các bạn nhìn chưa? Ok, và chúng ta sẽ chọn vào đây, đây là cái kết thúc của cái này thì logo của chúng ta sẽ nằm đâu? Đây, logo đây. Chúng ta sẽ đặt vào vị trí này. Được chưa? Rồi, trong phần này thì các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ đặt vị trí là ngắn như thế này thôi. Và sau khi tôi chọn xong thì tôi sẽ làm cho nó chuyển động bằng cách như sau từ đây. Và chúng ta sẽ bắt đầu thực hiện một cái thao tác keyframe rất hay. Chúng ta có thể keyframe bằng cái giá trị đó là dùng cái phần animation. Các bạn có thể thả xuống cho tôi. Ví dụ trong trường hợp này nó rất là đơn giản. Chạy từ trái qua phải này, phải qua trái này. Đây, ví dụ như này, đây là cái mà chúng ta có thể dùng sẵn. Và khi tích vào đây một cái thì các bạn có nhìn thấy là từ khắc chuyển động của chúng ta nó sẽ đi từ nhẹ. Đó. Và cái này nó sẽ chạy trong vòng 5 giây của các bạn. Các bạn nhìn này, 0,5 giây này.
Các bạn có thể keyframe bằng cách là chọn cho tôi một cái video và tôi sẽ keyframe bằng cái blend. Tại sao phần blend? Bởi vì là khi keyframe phần blend này thì tôi sẽ chọn vào một cái keyframe đầu tiên và tôi sẽ chọn vào 0.5. Tôi sẽ kéo cái này lên đây. Và tôi sẽ chọn vào keyframe lần thứ hai, thì keyframe lần đầu tiên của các bạn thì tôi sẽ chọn vào vị trí đó là bằng 0. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy là lúc này tôi sẽ có một cái giá trị là từ mờ đến rõ. Đó. Rồi, sau khi đã lựa chọn xong cái phần này thì các bạn nhớ cho tôi là tiếp tục chúng ta sẽ làm một cái thao tác rất hay nữa, đó là chúng ta sẽ dùng cái text. Bài này khá là tổng hợp nên các bạn sẽ nhớ là sau này chúng ta muốn làm đẹp thì chúng ta sẽ phải có design chứ không phải làm theo kiểu miến liền như này. Ok, và lúc này thì cái phần design của các bạn thì tôi sẽ đặt vào đây. Và trong cái vấn đề này thì các bạn có thể kéo dài cái vị trí này ra ở mức độ như thế nào. Ví dụ trong trường này bạn nhìn này, kéo đây một cái rồi, ok. Và tôi tích vào đây một cái thì tôi sẽ chọn vào biểu tượng text. Trong phần text này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái phần phông chữ. Hãy chọn cho nó một cái màu thì tôi sẽ kéo xuống, và màu này thì tôi sẽ chọn đúng cái màu của cái thương hiệu của chúng ta, có thể là hơi cam. Và có thể chơi một cái trò đó là xuống dòng. Chúng ta có thể là ghi là giảm giá. Ok, và chúng ta sẽ kéo vào đây và chúng ta tích vào đây một cái, được không ạ? Rồi, ok. Chúng ta enter xuống. Và chúng ta sẽ có những cái lệnh mà để cho các bạn nhìn này. Ở đây chúng ta sẽ có căn trái, căn phải. Và tôi sẽ có cái biểu tượng là giảm giá như thế này. Hoặc là các bạn có thể tích vào đây và bạn cho nên như thế này, và chúng ta giữ cái phím Alt, chúng ta có thể dịch chuyển sang trái để cho nó khoảng cách nó có thể ngắn lại character của chúng ta này. Đây ạ. Đấy, các bạn có nhìn không? Ok, và chúng ta sẽ tích vào đây và chúng ta có thể làm cái thao tác đó nhá. Rồi, phông size của chúng ta đây. Ok. Rồi, sau khi đã lựa chọn xong được cái vị trí này thì các bạn sẽ trở về cái thuộc tính tiếp theo chúng ta, đó là gì? Text của chúng ta nó sẽ đặt vào đây. Và chúng ta sẽ có một cái hiệu ứng cho cái phần animation của text. Nó rất là đơn giản, là chúng ta sẽ chọn vào animation như này. Và nó có in và nó có out. Thì trong phần này thì chúng ta cứ chọn lựa thôi. Ví dụ như là chúng ta sẽ nhìn thấy đây là những cái hiệu ứng của chúng ta. Các bạn có thể chọn nó bất cứ một cái gì đó mà các bạn thấy rằng là nó hay, nó dễ đẹp. Ví dụ bạn tích vào đây một cái thì tự khắc. Nhìn chưa? Và chúng ta sẽ nhìn thấy. Đó, đấy là một trong những cái giá trị. Và các bạn có thể cho nó hơi bị chạy sau cái đối tượng này một tí thì các bạn nhìn này. Tôi tích vào đây. Đó, rồi. Sau khi đã lựa chọn được xong cái phần này xong thì tôi sẽ kéo xài lại một tí cho các bạn. Các bạn nhìn chưa? Đây ạ. Đó, và trong cái phần này thì tôi sẽ có một cái tiêu chí nữa là tôi sẽ ấn vào Ctrl C và sau đó thì tôi sẽ đẩy cái đối tượng này lên, tôi ấn vào Ctrl V. Thì cái đối tượng dưới này thì các bạn nhớ cho tôi là cái phần này. Tôi sẽ tích đúp vào, tôi sẽ ghi biểu tượng là 20%. Ok, và sau khi tôi đã có 20% xong thì tôi sẽ thoát ra khỏi lệnh, và lúc này thì tôi sẽ chọn vào biểu tượng này, tôi kéo xuống dưới. Tích đúp vào đây. 20%. Ok, và lúc này thì các bạn có thể thay để cho tôi một cái nền có thể là mang tính chất thương hiệu để chúng ta có thể dùng và cho nó dễ hơn. Yeah. Được chưa? Và cái này thì tôi cũng không dùng cái hiệu ứng như bình thường này nữa, tôi trở về normal và tôi chọn một cái hiệu ứng khác. Có thể là những cái hiệu ứng đơn giản hơn, chúng ta có thể lựa chọn. Đây thì nó có những cái hiệu ứng có sẵn cho các bạn thì các bạn có thể xem. Và tất nhiên đây chỉ là bước đầu tiên mà khi chúng ta làm về phần in thôi. Chúng ta kéo xuống, chúng ta kéo xuống, chúng ta kéo xuống, nhìn thấy chưa? Chúng ta sẽ kéo xuống. Đấy, ví dụ như này, tôi sẽ tích vào đây một cái biểu tượng này thì tôi trở về cái animation và tôi sẽ chọn vào biểu tượng, tích vào đấy. Và cái này thì tôi sẽ chọn cho nó một cái hiệu ứng kéo xuống dưới. Thực ra là làm hiệu ứng thì các bạn sau này những cái bản Pro thì nó sẽ có nhiều hiệu ứng nó hay thì các bạn có thể lựa chọn. Ví dụ tôi sẽ tích vào đây một cái thì các bạn sẽ nhìn này. Và cái cấp độ mà khi mà người ta chọn thì mỗi một cái hiệu ứng như này là animation này thì cái này nó đang là 0.5 giây thì tôi sẽ đưa lên khoảng 1 giây như này thì nó sẽ dễ đẹp hơn.
Và cái này cũng tương tự như vậy, tôi chọn vào animation. Và cái này đang là 0,5 giây thì tôi sẽ chọn lên 1 giây. Đó. Thì cái chuyển động ít nhất thì nó cũng sẽ phải được như thế này. Đó. Rồi bạn tích vào đây và chúng ta sẽ căn vào vị trí giữa cho nó đẹp nhất có thể. Và cái màu này thì các bạn có thể chọn là không phải là chọn màu này mà có thể thay đổi một tí đi, là chúng ta có thể chọn vào đây và chỉ vào một cái màu đó là nó non hơn một tí xíu. Ok. Và bây giờ thì sau khi đã làm xong thì các bạn sẽ xem thử cái chuyển động của chúng ta bằng cách như sau. Chúng ta ấn vào full lên màn hình và chúng ta ấn vào dấu cách để các bạn nhìn này. Đấy, cho các bạn xem từ đầu ạ. Logo. Ok, thì các bạn sẽ thấy là lúc này thì chúng ta sẽ có một cái tiêu chí dành cho việc là làm quảng cáo. Và tất nhiên là trong quá trình khi làm thì các bạn cũng có thể sử dụng thêm cho mình một cái giá trị, đó là gì ạ? Chúng ta sẽ kéo cái này lên trên, các bạn nhìn chưa? Và chúng ta có thể áp dụng cho toàn bộ tất cả những cái đối tượng này, có thể là nó xoay chuyển theo đối tượng của chúng ta, thì chúng ta có thể ấn vào đây Ctrl C, Ctrl V và chúng ta sẽ kéo toàn bộ cái này lên phía trên cho thôi. Đây là cái đối tượng mà tôi sẽ kéo và áp dụng cho toàn bộ tất cả những đối tượng này để cho nó cảm giác nó chuyển động. Và bây giờ thì xem thử lại chuyển động của chúng ta thôi. Chúng ta ấn vào dấu cách. Bạn nhìn chưa? Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ nhìn thấy đây là logo của chúng ta. Rồi sản phẩm chúng ta chuyển động. Đó. Thì đây là một trong những yếu tố hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các bạn một cái phần về clip làm cho chương trình về đồ ăn. Ok, các bạn nếu thấy hay thì các bạn hãy like và comment và có thể làm sao ấn đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video clip cho lần sau. Và bye bye và hẹn gặp lại các bạn. Chúc các bạn thật sự là nhiều may mắn. Rồi, đấy, thì các bạn nhìn này. Đấy là những cái giá trị. Còn nếu mà các bạn có thấy nữa thì ví dụ trong trường hợp này mà các bạn muốn điều chỉnh nữa thì các bạn có thể giữ phím Ctrl này để em dịch chuyển lui vào trong như này. Tại sao dịch chuyển lui vào trong này? Bởi vì ví dụ tôi dịch chuyển lui vào trong như này thì cái việc mà chuyển giao giữa từ cái logo đó như này, nhìn chưa? Đó, thì nó sẽ chuyển sang thằng thứ hai, nó sẽ đấy, nó sẽ chuyên nghiệp hơn, đúng không ạ? Ok, các bạn thử xem lại một lần nữa nhá. Bye bye và hẹn gặp lại các bạn này. Các bạn nhìn đi. Đó, trông nó sẽ chuyên nghiệp hơn và lúc này các bạn sẽ thấy là chúng ta học được một cái lệnh mặt nạ rất là hay. Bye bye, hẹn gặp lại các bạn.